Xe thì tên G nhưng mà khối động cơ lại chữ V. MG G63 trang bị cho mình khối động cơ V8 4.0 lít biturbo cho ra tổng công suất là 585 mã lực cùng với 850 Nm mà mình xoắn. Đi cùng với nó sẽ là hộp số MG 9 cấp và hệ dẫn động 4 bánh biến thiên toàn thời gian Formatic Plus. Bên ngoài nam tính góc cạnh nhưng nội thất bên trong của MG G63 vẫn vô cùng sang trọng, mềm mại và nhấn nhá chút thể thao. Sang trọng với những đường nét cổ điển kết hợp với hiện đại, mềm mại với chất liệu da ghế nắp ba vô cùng cao cấp và so ha với vô lăng MG đáy bằng kết hợp nhiều chế độ thể thao đặc biệt. Và điều làm nên sự khác biệt khiến cho mẫu xe này được gọi là ông vua địa hình đó chính là